Bằng là bằng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng, có cây dừa xanh nhắm sông lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quang hôn ta ra bờ đê mình ngồi bên nhau, có em và anh tình yêu mặn nồng ngọt ngào ta trao. Họ là họ ơi họ ơi họ, dù đời còn gian khó xin chỉ yêu riêng mình anh. Họ là họ ơi mong tình thương thêm ngắn thương, tay nắm dây kèn tao mình về quê. Chính là hạnh phúc. À. Một hai ba bốn em theo anh về tay. Từ nơi đông đúc bông chen đô thành dìu nhau về đây. Có em và anh với đôi bàn tay mình xây mái nhà. Mong gần nhau đầu ba răng lông tới da. Sập tình và thông tình em nghe lòng mình. Cuộc đời bình bình vậy mà tình mình biết bao niềm vui. Có em về đây sống thôn ngày đêm rộn vẫn tiếng cười. Kiếm thêm thằng tí thì còn gì tuyệt vời bằng anh nó. Bằng là bằng lòng em theo anh về quê bên ruộng đồng. Có cây dừa xanh nhánh sông lượn quanh sao mà thương quá. Rồi chiều quang hôn ta ra bờ đê.
còn em là đời anh chẳng ý nghĩa gì. Thế nên anh phải cố gắng, bôn ba ngoài kia 10 năm giờ cũng đã có dư gom về quê cưới nàng. Mời anh đi về quê em theo sông Ba La, ngồi trà đá ngoài hồ cam anh cũng ca. Đừng nhìn anh luôn cười vui là đời em mãi luôn an bình. Muốn em là má của con anh ở sau này, muốn em là con của tim anh lâu dài. Nhưng mai thiên nghĩa vì bãi cao đầy phù thể giao bãi, đêm nay ta sẽ tao bãi tân hà. Em là má của con anh ở sau với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, dọn dàng trầu cao tới kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Động lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng lông bạc đầu. Duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này, hẹn về bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Nay con cưới vợ, con chúc cho con có một vợ được về biết lo cho mẹ, vợ vợ hiếu thảo với mẹ, thầy đồng con trong năm hạnh phúc. Nay cha mày đẹp trai quá. Cố tiếng con vui vui mà chúng ta chịu vợ mà đẹp. Anh này không có chúc em 100 năm hạnh phúc, anh chúc em 80 năm hạnh phúc thôi. Rồi, vì vậy chúc cháu 99 năm hạnh phúc. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió muôn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng yên bình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, dọn dàng trầu cao cùng thưa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương trong
một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai xa quyến vui cười thiên tha, rộn ràng trầu cao tươi kết xuyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phụ thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhà đầy ấm tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Xôn xao hoa mai nở vàng nơi nơi, ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới, trên lối quê mơ hội hoa vàng, ôi đình làng chiêng trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang xôn xao gửi nhau lời chào, chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân qua. Chào mừng em năm nay sẽ có người cầu mong, trong đó mong lễ mong lộc và tám mong quà. Tám mong quà đây thì trước cúng ông bà, sau mời dân tộc mọi người gái về quỷ thảo cho cái mọi người gái thì cái mọi người trai đem qua tất cả là người mong
trong đó có 2 năm gặp về để còn lại 8 năm quà. Nói chung 8 năm quà thực phẩm trước 9 năm quà sau chúng tôi tư như phải rằng cô bác hay họ rồi tôi xin lại dự xin thu. Đâu giấu riêng gì thương em từ lâu lắm rồi. Anh không ngỏ lời em đâu dám e này người em yêu ơi năm nay cưới nhau được rồi để gặp nhau nhà gái quy tình đôi ta để mùa xuân sang năm hai đứa mình có thằng bé tí anh với em sẽ về bên nội về bên ngoài đón Tết xuân xa. Ngày vào xuân chưa em, sao chim én bay đầy trời. Ngày vào xuân xôn xao, hoa mai nở vàng nơi nơi. Ngày vào xuân xôn xao, ôi đất trời thấy màu áo mới. Trên lối quê mơ hồi hoa vàng, hồi đình làng chiến trống rền vang. Ngày vào xuân thanh thang, xôn xao gửi nhau lời chào. Chào mùa xuân năm nay vui hơn những mùa xuân. Quý cô bác, quý thân tộc, cái định lực của xã hội từ trước đến nay, trai lớn lên lấy vợ, gái lớn lên lấy chồng để đào tạo cho tương lai và thế hệ mai sau. Và được sự thống nhất của Thủ tướng Chính phủ là ban hành cho chúng ta được quyền xây dựng hôn nhân qua sự đồng ý của hai cháu. Kính thưa quý cô bác, cháu Phi và cháu Quyền Trân, hai cháu qua sự tìm hiểu và được đẹp lòng thuận ý của hai gia đình hai bên, cho nên hôm nay chọn ngày lành tháng tốt để cho hai cháu được trăm năm bền duyên giai hậu. Như vậy thì xin mời gia đình đó ra đứng trước bàn thờ để lên thắp hương và lên đôi đèn. Được sự thống nhất của gia đình hai họ thì hôm nay là hai cháu Nguyên Trân và Hoàng Duyên sẽ tiến hành là đôi tân hôn
được thuận lòng đẹp ý giữa đôi, được sự cha mẹ ông bà của hai bên chứng kiến. Như vậy là hai cháu chuẩn bị với lễ mời. Trước khi làm cái lễ thì hai cháu có trao nhận cưới gì không? Rồi như vậy là hai cháu đó để chuẩn bị cài hoa cho nhau. Họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Yêu nhau đã lâu, cớ sao anh chưa ngỏ lời? Anh đang ngại gì, hay là anh hỏng yêu em? Ngày kia cũng tốt, anh coi anh tính đi kìa. Em đã sẵn sàng rồi, chỉ đợi anh thôi. Em đây nết na ngoan hiền, tuổi xuân trao trọn cho anh nhỏ. Thương anh chất phác thật thà, cầu che kia mời anh bước qua. Ta sẽ chung một nhà, đợi ngày ta kết duyên thôi. Trên cánh tay đầy dàn cho tình ta thêm đậm thắm. Có hai bên họ hàng, ta cạn chén rượu giáo bôi. Yêu đến khi ta già, khi đầu bạc thì thôi. Sánh vai cô dâu hiền thương ba má của anh, như thương ba mẹ mình phận con dâu em đã biết. Thêm đứa con thật ngoan hiền, hai bên họ hàng yên tâm, sống bên nhau thêm mặn nồng duyên ước hẹn trăm năm. Đời trai có mây lòng. Nhận cưới đã xong thì hai đôi tân hôn mới quen là tôi phía trong phòng thờ để chuẩn bị làm lễ. Ông bà có cổ hai cháu bên hạnh của chồng. Lúc có nguồn con người sinh ra và lớn lên có tổ tiên ông bà. Tổ tiên công đức muôn đời hạnh mà con cháu thảo hiền dạng kiếp dinh. Hôm nay hai cháu đến tuổi trưởng thành, cha mẹ đã lo về gia thất cho hai cháu nên bồi duyên giai hậu trăm năm kết tóc trọn đời bên nhau. Thì hai cháu chuẩn bị có một phút tưởng niệm đến ông bà quá cố. Hai cháu chuẩn bị nghiêng cúi đầu làm lễ ông bà, cúi đầu thôi. Hai cháu chuẩn bị nghiêm cúi đầu làm lễ ông bà cô bác chú thích đồng ở dụng gì hiện tại cúi đầu thôi. Vậy là mời chú phụ lễ. Rồi đây là dưỡng. Mời ông chú, mời luôn em, mời luôn, mời ngoại, mời luôn, mời ông ngoại và dưỡng thêm ly nữa. Rồi ông chú với ông ngoại cùng ly rồi hay uống nha. Ông chú đây, ông chú đây. Rồi. Rồi hai ba đợi dặn hai ly rồi cũng ly hả uống nha. Rồi con ly cũng ly cũng ly luôn. Rồi uống rồi. Rồi cạn chăm chăm luôn. Ừ rồi về bị chân đưa cho ông này. Cũng ly luôn, cũng ly luôn. Hôm nay ông nội và ông Bảy chuẩn bị là dùng chung vũ và cũng chúc cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc, trăm năm kết tóc trọn đời bên nhau và xây dựng tân hôn cho đầy đủ và nuôi con và con cháu ha. Thì ông nội dùng cho hai con chung vũ. Rồi hai đứa cúi đầu cảm ơn ông nội luôn. Rồi bên đây luôn đi, là hết chân đi. Ở bắt sáu đó. Để đi dưỡng chính đó. Ừ. Đó. Ừ. Thì đây dưng rượu cho đánh. Đặng chúc mừng chứng kiến chúc mừng cho con cháu. Con mẹ mà gắn nặng cuộc đời thay tay khổ cực hơn cha, nước biển mênh mông nhưng không bay những cấm đầy lòng mẹ, mây trời lồng lộng cũng không phủ kính được công cha. Công cha nghĩa mẹ cao dài tạo biển trời, hai cháu mỗi cháu dung cho
cha và mẹ mỗi người một chút rượu để cùng uống cái chúc mừng cho hai cháu được trăm năm hạnh phúc. Vậy là hai cháu cúi đầu để làm lễ cha mẹ. Hai cháu cũng bị cúi đầu mời lại mẹ chồng nè. Rồi cô dâu mời lại mẹ chồng luôn em. Rồi hai bà xui cũng ly cái nè. Uống cạn nha. Rồi uống luôn ạ. Rồi cô dâu mời cho cha chồng luôn. Rồi hai chú cũng ly ha, cũng ly luôn. Rồi uống luôn. Rồi đứng sát vô chân. Rồi hai cháu cũng bị ra đang làm lễ cúi đầu. Rồi tụi tôi nè, cô chú ơi tụi tôi nha. Rồi hai bà xui chồng qua bắt tay luôn, hai bà xui chồng qua bắt tay. Bắt tay gặp mạnh mạnh lên. Rồi hai bà xui bắt tay luôn. Chịu khó chồng xíu đi ha. Dạ rồi. Rồi rồi. Hai ông xui cho hai bà xui rồi. Ra qua ngồi bên để cháu thêm làm gì thêm. Đôi bên hôm nay được sự chứng kiến của cô, của ông bà, cô bác, chú thím cậu mọi dụng gì đã chứng kiến cho hai cháu được thành chồng thành vợ và được sự chứng kiến của tất cả quý tộc đôi bên. Như vậy thì hai cháu Hoàng Duy và Quyền Trân, hai cháu hiện giờ là được chứng kiến là chồng là vợ ngay buổi hôm nay. Hai cháu nên nhớ hôn nhân xây dựng hôm nay, nhưng đừng quên bổn phận ngày mai của mình. Ở trong gia đình hai cháu là dâu hiền rể thảo, còn đối xã hội hai cháu là gái đảm trai tài. Và hôm nay xin tuyên bố là phủ lễ. Từ bao đời nay, trong phong tục của người Việt Nam, miếng cầu luôn đi đầu câu chuyện. Đối với câu chuyện cả đời của một người cũng vậy, không thể thiếu được khay cầu cao. Người xưa cho rằng, khay cao có thân tròn, chắc, đứng thẳng là biểu tượng của người con trai. Còn lá cầu hình tam giác bầu bỉnh, xòe ngang trên mặt đất là biểu tượng của người con gái. Dây cầu leo quấn vít quanh thân cao cũng là biểu tượng cho tình yêu bền chặt. Cầu cao ăn với một chút vôi thì tạo được một màu đỏ hồng như màu son, màu đỏ biểu tượng cho sự chung thủy. Trong dân gian vẫn truyền khẩu với nhau, miếng cầu ăn kết làm đôi, lá cầu là vợ, cầu tươi là chồng. Cầu xanh, cao gắn, chay hồng, vôi pha với nghĩa, thuốc nồng với duyên. Với người con gái, cầu cao được xem là biểu tượng của sự tiếp đón danh giá, để họ tự hào suốt đời. Cái này tôi xin trao cái cho lại cho thằng của thủ lệ bên mọi người trai để tạo điều kiện dễ dàng mọi người gái để cho buổi lễ hôm nay là thành công tốt đẹp. Thì cũng xin chân thành cảm ơn tộc mọi người lại liền chứ còn không có ở được thời gian nào hết. Dạ, thì thời gian về sáng giờ báo thành tộc mọi người gái thông cảm đi về 7 giờ làm lễ rồi. Xin đại diện thành tộc hỏi nhà trai xin kính mời thành tộc hỏi nhà gái cho họ nhà trai cùng họ nhà trai. Giờ lành đã tới, tất cả sức hát qua đàn gai rước nhau. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới rền rang. Nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Tuy đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia. Rượu càng say cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Xanh có em chăm bón, ruộng sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè,
đám cưới miền quê có chi cho rườm rà. Này bồn bông mình đem kết thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say. Yo! Tôi là dân miền Tây nha, vui thì đâu có say nè, năm bảy ly như vậy thì đâu có gì mà tôi phải ngán. Cứ là nhậu tới sáng, hát là tôi xả láng. Ông bà cô chú bác anh chị bạn bè 1 2 3 vô nha. Sáng sớm là nghe trống chiêng tưng bừng, từ làng trên xóm dưới đền rang, nào xuồng ghe cho tới mai cài, cùng về đây đi đón cô dâu. Cưới đúng là hai xóm chung một nhà, từ bà Mai cho tới thông gia, rượu càng say cho ấm thêm cái tình này, họ hàng xa cũng quá ra một nhà ta. Xanh có em chăm bón, ruộng sâu có anh đừng lo. Vô một ly nhà gái nè, thêm một ly nhà trai nè. Năm nay mừng duyên đôi lứa, năm sau đón con đầu lòng. Nhà ai có anh rể quý, thêm dâu hiền xinh đôi làm sao. Đám cưới miền quê có chi cho rườm rà, này bồn bông mình đem kết thuyền hoa, rập thì cây trái sen lá dừa, một ngày vui gái trai cùng say, một ngày vui gái trai cùng say.
vẫn thường ước hẹn ngày sau đẹp duyên đôi mình hạnh phúc trăm năm. Anh làm chú rể dân hiền lương, em làm dâu hiền thật dễ thương. Họ hàng mừng vui cầu cho đôi lứa yêu nhau trọn đời. Sang rước cô dâu về nhà bằng lòng theo anh, đôi mình chung dưới một mái nhà. Bằng lòng đi em còn chờ đợi chi đây. Anh thề yêu mãi chỉ mình em, như con đò cắm sào một bên sông. Dù trời mưa giông, dù cho bao tố vẫn không xa rời. Dù trời mưa giông, dù cho bao tố vẫn không xa rời. Dù trời mưa giông, dù cho bao tố vẫn không xa rời. Bà Nguyệt ở xa xa xa.
đang nối tình duyên đôi ta. Thông báo, kính mời tất cả quý cụ, quý ông, quý bà, cô dì, chú bác, hai bên gia đình vinh lòng nhanh canh trộm gà nhảy dừ để dùng bữa tiệc ngon và chứng kiến nghi thức lễ ăn hôn ngày hôm nay. Xin đồng thông báo và chúng mời. Nghi thức lễ ăn hôn ngày hôm nay xin đồng thông báo và chúng mời. Hãy bên gia đình vừa là đầy đủ và khúc mẹ đó cũng xin đồng tuyên bố với lời xin phép bắt đầu. Các bạn chơi anh bạn kè là Phan Hoàng Di sẽ đi cùng cô dâu Lê Việt Trăng, đó cũng là lý do mang tên thành hôn ngày hôm nay. Và vấn đề bắt đầu lễ xin chồng kính mời ông Phan Hoàng Tính và bà Lê Việt Thanh tiến đến trước hương đường đầu tiên để phát tên những nén hương thọ kính. Xin chồng kính mời ông bà Tiên, cô bà đầu tiên chính giao và chúc phúc an lành đến cho đôi nghi hơn. Tất cả đôi đèn long phụng tượng trưng cho một đôi mong ngày phút này xin chọn đứng quay ông bà chủ hôn bên cùng thượng nam. Tổ tiên công đức ngàn năm thần thường hiếu tôn thờ và đầy hơn. Tình tôn kính của con cháu đối với ông bà thân hành hai ngọn lửa gặp vào phòng cháy thật tỏ tôn chứng cho một tình yêu gần hàng gần quốc. Trước khi đường đầu tiên để làm lễ ông bà quan cố xin chọn đứng mời từ người cây có cội đi sông có nguồn cây có cội mới đâm cành rồi ngày lá nước có nguồn về cội sông sâu. Những câu nói ấy muốn nhắc chúng ta sống ở đời phải luôn ghi nhớ về tổ tiên ông bà và đời người của chúng ta có được ngày vui trọn phúc hàng ngày như hôm nay cũng không thể ghi nhớ lại công lao của ông bà tổ tiên. Đây là đời người có bốn lễ cúi đầu trước hương đường tổ tiên. Lễ thứ nhất cúi đầu. Lễ thứ hai cúi đầu. Lễ thứ ba cúi đầu. Và lễ thứ tư cúi đầu. Vâng à, và cái thức làm lễ bà và cố của cái xong thì ngày phút này xin chồng chứng mây tôi nghi hương làm lễ ông bà hiện tại. Và ngày hôm nay, chú rể Hoàng Di và cô dâu Viền Nhạc của chúng ta cũng chính thức lên duyên, lên đạo, lên vợ, lên chồng, sắp tầm hỏi nghiệp trong cùng và bên. Và cũng đã đáp lại tấm chân thành của tất cả ông bà, cô chú, Kiều Di cũng đã những chút thời gian đến đây cùng chung vui và chúc mừng cho đôi nghi hương. Cũng xin chồng kính mời đôi nghi hương hãy đi đến để nhận đủ cho ông bà, cô chú, Kiều Di. Cũng xin chồng kính mời đôi nghi hương hãy nhận đủ đến cho bà ơi. Cũng xin trả lời cho đôi nghi hương cảm ơn bà nội cô hai rất nhiều dù tôi cũng đã lỡ rồi cho em xin gọi cho mày cô dâu quý nghệ giang bộ lên cho ông chú Minh nhân đúng rồi đó hả? Cháu trăm năm hạnh phúc.
Mình xin thay mặt cho cô dâu và chú rể gửi lời cảm ơn chúc tặng đến hai cô và chúc cho hai cô người đời sức khỏe và gặp hạnh được nhiều đàn ông trong cuộc đời. Rồi nhận cái cuộn hết đi luôn ạ. Rồi bây giờ dì ba chúc cho hai cháu nè được trăm năm hạnh phúc nha. Đá đầu năm sanh trai cuối năm sanh gái. Rồi dì ba uống ly rượu chúc mừng cho hai cháu. Yeah. Đầu năm sanh hoàng tử cuối năm sanh công chúa. Tôi xin ai đó chúc mừng dì mày mời dì chính cho biết đại dương về ha. Đời yêu thương chúng ta buồn. Cũng xin thay lời đến người gương gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến cầu và bác đã đến chút thời gian đến đây cùng chúng tôi và ta sang năm của chú rể con nhi trở về ngày chi giấy từ để đôi người gương kính gần gũi sống năm và là kính thưa toàn thể quý ông thân mến khi chúng ta sinh ra và lớn lên đều trải qua những ngày tháng yêu thương trong vòng tay của cha mẹ. Niềm vui, niềm hạnh phúc của những bậc làm cha làm mẹ đã thấy con mình từng bước qua đời và lớn khôn khỏe mạnh. Đến khi những đứa con mình trưởng thành thực hiện dựng đời đã chồng con cái đặc biệt hết sức vô bền thì ngày phút này xin trọng kính mời đôi gương hãy dành đến cho cha mẹ những ly rượu hiếu, ly rượu thọ để thay lời cảm ơn. Như dòng cụ nông uống khúc chảy ra khơi, tình cha mẹ muôn đời là biển lớn. Ly rượu mừng chúng con xin đáp trả, nghe ân tình muôn thở chẳng nào quên. Và ngày phút này xin trọng kính mời ông bà cùng nâng ly rượu. Cha với mẹ con chúc gì cho dâu rể không? Ngày hôm nay chúng con cùng lên duyên lên đàm lên vợ lên con và nắp lại công lao sinh thành dưỡng dục của cha và mẹ. Ngày phút này cũng xin trọng kính mời đôi gương hà dâng đến cho cha mẹ những ly rượu hiếu, ly rượu thọ, ly rượu cay thống tình chồng vợ, ly rượu hồng chúc phúc mẹ cha vì con cha mẹ trong già ơn sâu nghĩa nặng như là biển đông. Hôm nay nên vợ nên chồng thì công lao cha mẹ nhà đời con khắc ghi. Và ngày phút này cũng xin trọng kính mời đại diện hai bên gia đình mình có một cái cùng với nhau. Và ngày hôm nay thì hai nhà trở nên một và chúc cho tình phong gia thêm thắng chặt bền lâu. Hôm nay xin hộp chúc mai tình chung một khắp nghề dài trong năm. Đôi biên ương gắn trăng gặp sáng soi soi lối ngàn năm vòng con. Và cũng xin kính mời toàn thể người hôn của chúng ta hãy dành một tràng pháo tay thật đồng nghiệp để cùng chúc mừng cho đại gia đình của chúng tôi. Rồi ha, bà xuống bắt tay cái nữa nè, sáng giờ bắt tay mới có một lần là này là người ta qua chút giá đó kia rồi. Rồi ha, cái gặp nó nảnh lên nha. Dạ rồi. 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 Đây cũng xin thay mặt cho những người thực hiện chương trình xin kính chúc đến hai bên gia đình chào đón được một cô dâu hiền và một chàng nghệ hảo. Cũng xin kính chúc đến đôi quý vợ trăm năm tình viên mãn và cầu nghĩa phu thê. Và cũng không quên gửi đến toàn thể quý vị cũng như quý tộc hai bên gia đình gửi giàu sức khỏe, gia đình thì sung túc và cuộc sống thì may mắn cùng ơn. Xin được phép kính chào. Nhà ai cô dâu xinh quá, ôi sao mà chú rể thiệt là hiền. Ông trời đã định ngày lành tháng tốt, kết dây tơ hồng duyên thắm bền lâu. Xóm dưới làng trên hân hoan như tết, đôi trai tài gái thảo thật thà. Đây là câu trầu lợn quay sinh lễ, đây rượu thơm nồng ấm môi đẹp lòng. Nhạc vui qua tiếng hát ca, chiều qua rước dâu về nhà đẹp như
duyên thắm tình về chung mái ấm, nên vợ nên chồng hạnh phúc trăm năm.
tình. Chuyện tình mình sao anh cứ im thinh, mong cao trâu sẽ duyên lứa đôi mình. Dựng rạp đánh trống nổ pháo tới lên đình, em không mong vàng bạc đeo đỏ cổ, nặng muốn chết chứ có được gì đâu. Chỉ mong anh thương em đến trọn đời, còn đàn cháu đóng như vậy là đủ rồi. Lòng chỉ mong chờ ngày tia má em bằng lòng. Bưng mâm hỏi han, đàn cai xếp hàng cưới nhau về xét cho em làm bà quan. Nhà có thêm nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình, nếu có thêm được thằng cu u nụ, trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cá sẽ cho em làm má con anh. Tuổi mới đôi mươi xuân xanh, đời em còn thiếu anh. Đừng cố giúp rồi cứ đi tìm quấn quanh, đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời. Đã định duyên cho anh bên em suốt đời, nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng. Mọi thứ anh có anh sẽ cho em luôn được không? Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong, nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng. Nhà có thêm nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình, nếu có thêm được thằng cu u nu, trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cá sẽ cho em làm má con anh. Tuổi mới đôi mươi xuân xanh, đời em còn thiếu anh. Đừng cố chấp rồi cứ đi tìm quấn quanh, đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời. Đã định duyên cho anh bên em suốt đời, nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng. Mọi thứ anh có anh sẽ cho em luôn được không? Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong, nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng. Em ơi anh sẽ yêu em một lòng không phai, anh đây xin nguyện trong kiếp sẽ yêu em hoài. Thời làm nhau khó đâu mấy đời, về đây có anh lo, cả đời nó ấm hò, còn gì đẹp hơn. Nhà có thêm nàng dâu xinh xắn em ấm gia đình, nếu có thêm được thằng cu u nu, trồng thêm rau đào ao nuôi thêm cá sẽ cho em làm má con anh. Tuổi mới đôi mươi xuân xanh, đời em còn thiếu anh. Đừng cố chấp rồi cứ đi tìm quấn quanh, đừng cố đi tìm thư mới rồi lại nghịch ý trời. Đã định duyên cho anh bên em suốt đời, nếu như em bằng lòng thì cưới luôn không dài dòng. Mọi thứ anh có anh sẽ cho em luôn được không? Nói cho anh còn trong để anh thôi đời mong, nhất quyết theo em cho đến khi nào em bằng lòng. Thank you.
Nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào, phận nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngỏ lời thì nên dai ngỡ. 12 con giáp em đây cầm tinh quý mùi, cầm thay anh đoán năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này vương số lắm con, muốn cho vuông tròn nhờ anh môi giới môi mai đưa tình. Người ơi quê quán nơi nào sông nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm thì sợ em biết ngay, chẳng ai xa lạ, chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, tiền duyên đưa tới em ơi duyên định sẵn rồi. Dù tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Vương số lắm con, muốn cho vuông tròn nhờ anh môi giới môi mai đưa tình. Người ơi quê quán nơi nào sông nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm thì sợ em biết ngay, chẳng ai xa lạ, chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, thiên duyên đưa tới em ơi duyên định sẵn rồi. Dù tiền ngày cưới sẽ nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Người ơi quê quán nơi nào sông nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta tuổi chừng 30 mấy, quen lắm thì sợ em biết ngay, chẳng ai xa lạ, chàng ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn quá trời, thiên duyên đưa tới em ơi duyên định sẵn rồi. Dù tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Dù tiền ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm ta cưới cuối năm thế người. Còn đầy đàn
Trong
xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai bưng lâm, coi bói ngày ngày hài lâm. Nàng mời anh tới, anh đón em về cách tình trăm năm. Con người của chúng ta đã gắn kết hai tâm hồn, hai trái tim là một. Và giờ đây toàn thể quý vị đến đây có mặt nơi đây cũng chỉ vì một lý do duy nhất, đó để chúc mừng cho ngày hạnh phúc của Tô Linh Hương. Vâng, và ngày hạnh phúc này cũng xin kính mời toàn thể quý vị cùng hướng về sân khấu, cùng dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón hai bông hoa đẹp nhất của chúng ta trong buổi tiệc ngày hôm nay, chú rể Hoàng Duy và cô dâu Việt Nhật. Khao khát lớn nhất cuộc đời của mọi con người đó là yêu và lấy được người mình yêu làm chồng làm vợ. Thì giờ đây thiếp đã có chàng, có anh, có chị, có cả họ hàng đôi bên. Và để người hai tay bưng lấy hơi trầu, trước là mời ba mẹ, sau đó là mời bạn bè, cô bác gần xa cũng xin được ra mắt tới toàn thể quý vị bằng một lễ cúi đầu. Cũng xin kính mời toàn thể quý vị hãy dành cho Đôi Ngơ một tràng pháo tay thật nồng nhiệt quý vị. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, chú rể Hoàng Duy và cô dâu Viền Trăng của chúng ta ngày hôm nay chính thức nên duyên nên nở, sắc tầm hảo hiệp long phụng hòa minh. Và những khuyên ngọc quý của cha mẹ đang hiện diện gần ngồi trên sân khấu, và cũng để tăng thêm phần long trọng cho tiệc ngày hôm nay, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu ông Phan Hoàng Tuấn và bà Lê Mỹ Thanh là song thân của chú rể Hoàng Duy. Cùng xin trân trọng xin mời toàn thể quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật nồng nhiệt để chào đón hòa nhà trai. Em ơi em đừng lo, cày bên em lung lung có anh, thề một câu luôn khi yêu là cưới. Em mong ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm dâu, kéo theo đàn trai bưng lâm. Hân hoan mừng ghệ mến, nhà trai hứng hò đón dâu về, hai bên hạnh phúc sum vầy, anh đi làm ghệ em về làm dâu. Bệnh viện trên sân khấu giờ này là đại gia đình hạnh phúc của chúng tôi. Còn xin gửi đến toàn thể quý vị bằng một lời chào để thay lời cảm ơn. Xin trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa toàn thể quý vị, dù là biểu tượng sự ế ăn nồng cháy trong tình yêu, vâng, và ngày phút này cũng xin trọng kính mời Đông Y Hương tiến đến tháp dù. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho em sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho em ngàn nụ hôn chắp cánh ngước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Anh sẽ là bờ vai che chở em dõi theo từng ngày,
nay. Và ngày phút này cũng xin chồng kính mời ông bà chào quý bạn đêm cùng chú đại đình. Và thầy quý vị bằng cách xin chồng kính mời ông bà. Em đã nhắm mắt lại nhận lời đính hôn của anh thật lòng vòng tròn tình yêu của chiến nhân. Chúc đôi ta như thể con thuyền, anh chiều em lái, ta linh duyên vào chồng. Và để chứng minh chục lời giao ước, một lời hẹn ước trong năm, ngày phút này cũng xin nhân trọng kính mời toàn thể quý vị cùng hướng về sân khấu cùng chứng kiến giây phút thiêng liêng và phúc nhất của đôi nguyên ngơ và nghi thức uống rượu dâng bôi. Hãy quay vào nhau, chéo tay nhau và cùng đăng ly rượu mặn mà yêu thương của mình. Trời che em dõi theo từng ngày, hãy làm chồng em yêu em đến hết cuộc đời. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời anh, cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho em sự bình yên. Mời đồng hương trở về trung tâm sân khấu. Chú ghệ Hoàng Duy mới quen cô dâu Quyền Trăng của chúng ta thì chú ghệ cũng đã từng nói rằng nếu em là một buổi chiều anh sẽ làm ảnh hoàng hôn im ả, còn nếu em là con cò lạ anh nguyện sẽ là bầu trời xanh bao la, dù em có bay mọi cánh cũng không thoát khỏi tay anh. Chính những lời ngỏ ý trước tinh thần của chú ghệ dành cho cô dâu Quyền Trăng của chúng ta. Và ngày hôm nay thì đôi nguyên ương của chúng ta chính thức nên duyên, nên nợ, nên vợ, nên chồng, sắc cầm hảo hiệp, long phụng hòa minh. Và cũng để lưu giữ lại những vật phát hết sức là tuyệt đẹp sân khấu này, thì có một yêu cầu, đó là chú ghệ hãy dành cho cô dâu của chúng ta một nụ hôn thật là tuyệt vời. Quý vị, các đồng ý của quý vị. Em sẽ là cô dâu xinh đẹp nhất trong đời ai, cho anh cuộc sống mới đầy ắp tiếng cười rộn vàng, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời ai, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Do
để chở cả hàng đoàn. Theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm dù cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vang bạc nàng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì khổ, nhà là phải có rung.
gặp nhau, đó chính là duyên. Cuộc đời này mấy khi gặp được người thích như vậy. Duyên đã đẹp đôi thế, nợ cùng sẽ có thôi. Vậy thì hãy nắm tay, mình cùng xây đắp tương lai. Em chờ ngày chi, đừng nhiều nghĩ suy. Gặp được người hiểu nhau, môi sẽ luôn nở nụ cười. Hãy nắm chặt tay anh, ngay từ giây phút này ta sẽ đi với nhau.